Xin chào tất cả các bạn đã đến với VV Channel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm slime easy đất sét nhặt. Không cần hồ, không cần lotion, không cần dung dịch hay gì hết. Rồi, ok. Mình sẽ bỏ cái slime này vào. Chỉ cần bột gì cũng được nha, bột năng, bột sánh, bột gì cũng được, bột mì cũng được. Nước rửa chén. Nước rửa chén của mình nó hơi bị tơi tả. Đồ không thể thiếu là đồ đợn và đồ khuấy. Mới làm cho nó khá là dơ, bẩn. Đây là slime theo ý của Blue Diamond nha. Ok, chúng ta cùng bắt đầu thôi. Đầu tiên các bạn cho mấy muỗng bột tùy thích nha. Mình sẽ cho 2 muỗng bột. Rồi mình cho như đây thôi bởi vì mình làm ít slime. Tiếp theo là mình cho lượng nước rửa chén ít hơn lượng bột. Ok, như vậy được rồi. Bây giờ mình sẽ khuấy lên. Nếu các bạn thấy nó như thế này rồi thì thành công rồi nha. Các bạn cứ khuấy đi, cứ đừng có cho nước rửa chén vào. Nếu bột nó nhiều hơn nữa thì các bạn cho. Slime cực kỳ là độc đáo luôn. Các bạn có hay nước rửa chén bằng sữa tắm nha. Cái slime này làm hơi khó khăn vì các bạn phải nhồi bóp thường xuyên nên rất là khó. Rồi bây giờ mình sẽ nó ra bong bóng đầy luôn các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy lên tiếp tục nha. Khuấy lên. Các bạn, cái màu bột trong ấy nó khác hơn màu ngoài nha. Đóng cục thì các bạn cứ cho nước rửa chén vào nha. Có nhiều bạn lần đầu làm không thành công bởi vì không có biết cho lượng nước rửa chén và lượng bột. Mình lần đầu làm cũng rất là thất bại luôn. Hôm nay là mình làm tới mấy ngàn lần mới được luôn các bạn. Mình vừa làm mình vừa nghĩ trong đầu luôn mà vẫn không thành công. Thì bây giờ là bây giờ mới thành công nè. Slime này hơi dính cho nên các bạn phải lót một cái miếng gì ở dưới sau khi làm rồi các bạn mới làm nha. Rồi đây. Ôi bây giờ mình phải cho thêm bột thôi. Tiếng kèn người ta. Cho tiếp vào. Mix lên. Rồi như vậy được rồi. Giờ các bạn nhuyễn cho cái bột hỗn hợp nó lại một chỗ nha. Các bạn muốn cho màu thực phẩm vào cũng được nha. Mình quên nhắc đoạn đầu. Quay. Tay mình nè các bạn. Rất kinh khủng. Sao Blue Diamond mình làm không sao mà tự nhiên mình làm có sao các bạn. Khi nó dính một chỗ là nó sẽ khó là gỡ ra nha. Rồi các bạn lấy ra mix nó lên. Mix liền tay.
trời ơi, rất là khổ công luôn. Mình rất là ghét cái việc mà nhồi slime luôn. Mình chỉ thích cái việc làm hay chơi slime. Rất là ghét cái việc nhồi. Nhồi nó cả nó dính cái tay kinh tởm quá. Bánh Doraya cái ọc nhầm nhầm. Hi hi. Rồi ok, bây giờ mình sẽ biết nó làm. Mình sẽ kéo ra kéo vô cái slime này. Y như cát luôn các bạn. Rồi gần xong rồi, mình sẽ bấm dần để làm nhanh hơn nha, mất thời gian các bạn. Ta-da, đây là thành phẩm nè, các bạn thấy có giống mẫu không? Ta-da, đây là mẫu nè. Bây giờ mình sẽ vớt hết mấy cái phần trên hộp ra nha, tại mình để trong một cái hộp như thế này. Rất là khó mà. Thế em các bạn ơi, cực kỳ là các bạn ơi, cực kỳ là giống butter slime luôn. Nhưng mà cái là nó cái màu nó giống thôi, cực kỳ giống butter luôn. Bây giờ mình sẽ nhập hai cái chung lại với nhau nha. Mình sẽ thành phẩm một cái slime rất là to luôn. Mình sẽ thử làm một cái drum để bỏ vào slime nha. Và thôi video sau đi ha. Hơi tự làm ha. Thành quả đây là một cái slime mịn, mềm và không có chịu cho lắm. Nó dễ bị đất rồi đó. Rồi ok. Video của mình đã là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy hay thì hãy cho mình một like, share và subscribe, một cái đăng ký nữa cho mình thể làm video mới cho các bạn nhiều hơn nha.